Ủa bà hết thuốc hả? Bà không lấy thuốc con uống hả? Chưa. Thôi đừng quên con. Mai con hết rồi. Ăn đi con. Con hết rồi mẹ ơi. Ăn lại đi. Mẹ ơi, mai con không có học hả? Con còn một tát có cơm sắp xong rồi đó. Hay gì ta? Còn 3 trái nữa. Còn 3 trái nữa có con sắp xong rồi đó.
Ăn đi con. Ăn cái khác đi. Còn ba cái nữa con sẽ xong rồi nè. Có. Trút trên hai cái luôn. Thì cái này là nước dừa, thì cái này là bắp ngô. Để chừa cho nó nước dừa, bắp ngô. Để chừa cho hai cái cục thịt đó.